Từ bức thư tố cáo của nhà thơ Đào Phú Tứ. Một đêm hè năm 1950, tại chiến khu Việt Bắc, Thiếu tướng Trần Tử Bình khi đó là Phó Tổng Thanh tra Quân đội, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, một trong 12 vị tướng đầu tiên của quân đội ta được mời lên gặp Bác Hồ. Tại cuộc gặp, Bác trao cho ông lá thư của đại biểu Quốc hội Đoàn Phú Tứ rồi nói: đây là bức thư của một nhà thơ gửi lên cho bác. Bác đã đọc kỹ lá thư này và rất đau lòng. Sau đó, bác giao nhiệm vụ cho thiếu tướng khẩn trương điều tra vụ việc. Mở bức thư của nhà thơ Đoàn Phú Tứ, Thiếu tướng Trần Tử Bình đọc chậm từng dòng, từng chữ với nội dung: Đại tá Cục trưởng Cục Quân nhu Trần Dụ Châu gần đây đã gây nhiều dư luận bất bình trong anh em binh sĩ quân đội. Châu đã dùng quyền lực ban phát ăn mặc nên Châu đã giở trò ăn cắp. Cứ mỗi cái màn lính, Châu ăn cắp mất 2 tấc vải nên hãy ngồi lên là chạm vào đỉnh màn. Còn áo trấn thủ, Châu ăn cắp bông lót rồi trộn bao tải vào. Nhiều người biết đấy nhưng không ai dám ho he. Cháu cùng với một đoàn nhà văn đi thăm và úy lạo các đơn vị bộ đội vừa đi đánh giặc trở về. Cháu đã khóc nấc lên khi thấy các chiến sĩ bị thương thiếu thuốc men, bông băng và hầu hết các chiến sĩ đều rách rưới, võ vàng đói rét, chỉ còn mắt với răng mà mùa đông tiết trời chiến khu lạnh lắm, lạnh tới mức nước đóng băng. Đặc biệt, trong bức thư, nhà thơ kể trước đó đã được Châu mời dự tiệc cưới của Lê Sĩ Cửu tổ chức ngay chiến khu. Trên những dãy bàn dài tít tắp, xếp kín chim quay, gà tần, vây bóng, nấm hương, giò chả, thịt bò thui, rượu tây, cốc thủy tinh sáng choang, thuốc lá thơm hảo hạng. Hoa Ngọc Hà dưới Hà Nội cũng kịp đưa lên. Ban nhạc Cảnh Thân được mời từ khu 3 lên tấu nhạc réo rắt. Tại đó, Trần Dụ Châu mặc quân phục đại tá choáng lộn, cưỡi ngựa đến dự cưới. Ngạo mạn hơn, Châu mời nhà thơ đọc thơ mừng hôn lễ. Đoàn Phú Tứ với lòng tự trọng của mình đã dũng cảm xuất khẩu: bữa tiệc cưới chúng ta sắp chén đẫy hôm nay được dọn bằng xương máu của các chiến sĩ. Ngày hôm sau, Tổng Thanh tra Quân đội Lê Thiết Hùng triệu tập cuộc họp điều tra vụ tham ô của Đại tá Cục trưởng Quân nhu Trần Dụ Châu. Tại cuộc họp, Thiếu tướng Trần Tử Bình đọc lại bức thư, cả hội nghị im lặng. Ông nói: trong hoàn cảnh hiện nay, cách mạng đang đứng trước những thử thách gay go, địch tập trung phá hoại kinh tế. Trong thời điểm nóng bỏng này, Trần Dụ Châu và đồng bọn lại mặc sức sống phè phỡn trác táng. Bác yêu cầu chúng ta phải điều tra gấp, làm rõ từng vụ việc. Sau cuộc họp, các cán bộ trong thanh tra quân đội tỏa về các liên khu. Riêng Thiếu tướng Trần Tử Bình, ông khoác ba lô xuống đơn vị. Tại đây, ông gặp gỡ từng cán bộ chiến sĩ để trò chuyện về đời sống của bộ đội, về cấp phát quân nhu của Châu. Tiếp đó, ban chỉ đạo chuyên án nhận được tài liệu từ khu 4 gửi ra, từ khu 3 gửi lên. Với các thông tin đó, Trần tướng Trần Dụ Châu hiện nguyên hình là một kẻ gian hùng, trác táng, phản bội lại lòng tin của Đảng, lợi ích quốc gia. Lộ nguyên hình kẻ tham nhũng và thoái hóa. Trần Dụ Châu sinh năm 1906 tại một tỉnh ở miền Trung nước ta. Sau cách mạng tháng 8 năm 1945, Châu hoạt động trong Nha Hỏa Sa và Hội Công nhân Cứu quốc Hỏa Sa. Sau ngày toàn quốc kháng chiến, Trần Dụ Châu được điều ra Bắc và được giao nhiệm vụ di chuyển một kho hàng gồm gạo và muối từ Vân Đồn Hà Đông đưa lên Việt Bắc để phục vụ cho công cuộc kháng chiến cứu quốc. Là một người tháo vát và năng động, lại có đầu óc kinh doanh, Trần Dụ Châu được tín nhiệm điều vào làm việc ở Cục Quân nhu. Phải thừa nhận rằng, thời gian đầu làm việc ở đây, Trần Dụ Châu đã hoàn thành các công việc được giao, góp phần cung cấp lương thực, thực phẩm và các trang thiết bị cho bộ đội. Do vậy, chỉ sau một thời gian không dài, Trần Dụ Châu đã được phong quân hàm đại tá và được bổ nhiệm làm giám đốc Nha Quân nhu. Đáng ra, ở cương vị ấy, Trần Dụ Châu phải ý thức được trách nhiệm lớn lao của mình, tiếp tục có những cống hiến cho cách mạng. Nhưng không, sau ngày được giao quyền cao chức trọng, nắm trong tay một khối lượng lớn tài sản và tiền bạc, lợi dụng cơ chế kiểm tra, kiểm soát thời đó còn lỏng lẻo và thiếu kinh nghiệm, không tự rèn luyện bản thân, đã dẫn Trần Dụ Châu đi vào con đường ăn chơi trụy lạc, tham ô, nhận hối lộ, cố ý làm trái các quy định của Đảng, Chính phủ, khiến cho một khối lượng lớn tài sản, tiền bạc của nhà nước bị thất thoát và chiếm đoạt. Kết quả điều tra còn cho biết, ngày ấy, theo yêu cầu của Châu, trạm tiếp liệu Thu Đông 49, các kho số 1, số 4 và số 10 thường xuyên phải cống nộp cho Trần Dụ Châu một số tiền và hiện vật như rượu, đồ hộp, thuốc lá. Trần Dụ Châu đã sử dụng số tiền bạc và tài sản ấy để tiêu xài cá nhân và bao gái.
Nhiều lần, người ta thấy Châu sử dụng xe công để đưa gái về Bắc Cạn ăn chơi. Trong cuộc sống hàng ngày, Trần Dụ Châu còn quan hệ bất chính với một nhân viên dưới quyền. Để che lấp dư luận, Trần Dụ Châu đã tự ý bổ nhiệm cô gái này vào chức vụ bí thư văn phòng của Nha Quân Nhu, nhưng lại làm việc cùng buồng và ăn ngủ cùng nhà. Các cán bộ điều tra vụ án này trong quá trình thu thập chứng cứ đã thu được cuốn nhật ký của cô bí thư văn phòng Nha Quân Nhu, trong đó có gần 100 bức ảnh lãng mạn mà cô chụp chung với Trần Dụ Châu. Có một vụ việc xảy ra ở văn phòng Nha Quân Nhu thời ấy, đến nay vẫn còn lưu giữ trong trí nhớ của một số người. Đó là trận đánh ghen ầm ĩ giữa cô bí thư văn phòng Nha Quân Nhu với một cô gái khác mà Trần Dụ Châu thường giới thiệu với mọi người là cô em nuôi của y. Chả là trước đó vài tuần, cô bí thư văn phòng Nha Quân Nhu được cử đi dự lớp tập huấn ở tỉnh Phú Thọ. Kết thúc lớp tập huấn, cô trở về cơ quan thì vô tình bắt gặp cô em nuôi của Trần Dụ Châu đang ăn nằm tại buồng riêng của Châu. Thế là trận đòn ghen nổ ra, gây dư luận xấu trong và ngoài Nha Quân Nhu. Sau lần ấy, dư luận về lối sống sa đọa cùng với những hành vi tham nhũng của Trần Dụ Châu đã đến với các ban ngành chức năng đang đóng đô ở chiến khu Việt Bắc. Nhiều người không chỉ viết đơn tố giác mà còn vượt qua một chặng đường dài để đến gặp và cung cấp các tư liệu, chứng cứ về hành vi phạm tội của Trần Dụ Châu cho các cán bộ điều tra. Tài liệu trong hồ sơ về vụ án tham nhũng này mỗi lúc một dày thêm. Mở rộng công tác điều tra còn được biết, đồng hành với Trần Dụ Châu còn có Lê Sĩ Cửu, một tay chân đắc lực nhất của Trần Dụ Châu. Lê Sĩ Cửu kém Châu 10 tuổi, mồ côi cha và mẹ từ 5 lên 8. 12 tuổi, hắn ra Móng Cái làm thuê cho một nhà buôn Hoa Kiều. Lớn lên, tham gia buôn thuốc viện theo tuyến Móng Cái, Hải Phòng. Sau ngày cách mạng tháng 8 thành công, Lê Sĩ Cửu trở về miền Trung xin vào làm việc ở một cơ quan, sau đó bị đuổi. Cửu quay ra Bắc và gặp Trần Dụ Châu. Biết nhân thân của Cửu là một người không tốt, nhưng Châu vẫn giới thiệu Cửu vào làm việc ở ban vận tải quân giới. Một thời gian sau, Cửu lại vi phạm kỷ luật và bị thải hồi. Sau lần ấy, Cửu mò lên Cao Bằng kiếm ăn. Tại đây, tháng 8 năm 1947, Lê Sĩ Cửu gặp lại Trần Dụ Châu và được Châu đưa vào làm việc ở Nha Quân Nhu, làm nhân viên tiếp liệu ở địa bàn tỉnh Cao Bằng. Trong thời gian làm việc ở đây, nhờ Trần Dụ Châu che chở, Lê Sĩ Cửu đã trở mặt lộng hành, lấy cắp tiền công quỹ, ăn chơi sa đọa. Nghe tiếng xấu về Lê Sĩ Cửu rộ lên ở nhiều nơi, Trần Dụ Châu vội điều Cửu về một tổ chức mới do Châu tự lập ra, đó là Ban Thế Phẩm Đay, và bổ nhiệm Cửu giữ cương vị là trưởng ban. Để che lấp dư luận, Trần Dụ Châu lý giải rằng đây là nơi chuyên lo các đồ mặc mùa đông cho bộ đội. Từ nay, các chiến sĩ của ta không phải lo đến cái rét ở núi rừng nữa. Một vài người tưởng thật, ai ngờ đó lại là một mánh khóe của Trần Dụ Châu nhằm dễ bề ăn cắp tài sản của nhà nước. Các kết quả điều tra đã vạch trần bộ mặt thật của Trần Dụ Châu. Tại đây, Châu và đồng bọn đã lấy cắp 3/4 số tiền mà cấp trên đã phát cho Ban Thế Phẩm Đay. Chiếm đoạt số tiền này, Trần Dụ Châu giao cho Lê Sĩ Cửu đi buôn lậu. Lê Sĩ Cửu khai, mỗi khi đi mua vải về cho ban, Cửu đã nâng giá thêm từ 20 đến 25 đồng một tấm vải để lấy tiền bỏ túi cá nhân. Bằng thủ đoạn này, Cửu kiếm được 50 vạn đồng Việt Nam. Ngoài ra, Lê Sĩ Cửu còn cho khắc một con dấu giả Nha Quân Nhu để cấp cho một số đối tượng buôn lậu. Mỗi lần như thế, Cửu được các đối tượng này hối lộ cho 2 vạn đồng. Bằng những việc làm bất chính nói trên, Lê Sĩ Cửu giàu lên rất nhanh. Hắn ăn chơi sa đọa không kém quan thầy của mình là Trần Dụ Châu. Khai trước cán bộ điều tra, Lê Sĩ Cửu đã thú nhận hàng tháng Cửu hối lộ tiền đều đặn cho Trần Dụ Châu 40 vạn đồng. Chánh án cùng 2 hội thẩm viên Phạm Ngọc Hải, Giám đốc Tư pháp Liên khu Việt Bắc, và Trần Tấn, Cục Phó Cục Quân Nhu. Thiếu tướng Trần Tử Bình, đại diện chính phủ, ngồi ghế công cáo ủy viên. Mặc dù chưa đến giờ khai mạc, nhưng trong ngoài đã chật ních người. Tại cửa có căng khẩu hiệu nêu cao ánh sáng công lý trong quân đội. Còn trong phòng xử án treo 2 khẩu hiệu quân pháp vô thân và trừng trị để giáo huấn. Đặc biệt tới dự còn có ông Nguyễn Khang, Chủ tịch Ủy ban Kháng chiến Liên khu Việt Bắc, Võ Dương, Liên khu Hội trưởng Liên khu Việt Bắc, Đỗ Xuân Dung, Giám đốc Công chính Liên khu Việt Bắc, bác sĩ Vũ Văn Cần cùng đại biểu quân đội, đại diện các đoàn thể nhân dân và các nhà báo. Tiếng gọi các bị cáo vang trong phòng họp. Bị cáo Lê Sĩ Cửu vắng mặt
vì ốm nặng. Trần Dụ Châu bước ra trước vành móng ngựa, nói nhiều về công lao với cách mạng và đổ cho lính làm bậy, còn mình không kiểm soát được. Trước chứng cứ rành rành, công cáo ủy viên Trần Tử Bình đứng lên đọc bản cáo trạng. Nội dung bản cáo trạng nêu rõ: trong tình thế gấp rút, chuẩn bị cuộc tổng phản công, mọi người đang nai lưng buộc bụng, tích cực phục vụ kháng chiến. Trước tiền tuyến, quân đội ta đang hy sinh để đánh trận căn bản mở màn cho chiến dịch mới, và tất cả chúng ta đang thực hiện lời căn dặn của vị cha già dân tộc là cán bộ cần phải cần, kiệm, liêm, chính. Thì các hành vi phạm pháp của Trần Dụ Châu và đồng bọn đã làm vẩn đục thủ đô kháng chiến. Để đền nợ cho quân đội, để làm tấm gương cho cán bộ và nhân dân, để cảnh tỉnh những kẻ đang miệt mài nghĩ những phương kế xoay tiền của chính phủ, những lũ bày ra mưu nọ kế kia, lừa trên bịp dưới, để trừ hết bọn mọt quỹ tham ô, dâm đãng, để làm bài học cho những ai đang trục lợi kháng chiến, đang cậy quyền cậy thế để lòe bịp nhân dân. Bản án mà tòa sắp tuyên bố đây phải là một bài học đạo đức cách mạng cho mọi người. Nó sẽ làm cho lòng công phẫn của nhân dân được thỏa mãn, làm cho nhân dân thêm tin tưởng, nỗ lực hy sinh cho cuộc toàn thắng của nước nhà. Trần Dụ Châu can tội biển thủ công quỹ, nhận hối lộ, phá hoại công cuộc kháng chiến và tuyên phạt tử hình, tịch thu tài sản. Lê Sĩ Cửu can tội biển thủ công quỹ, thông đồng với bọn buôn bán lậu, giả mạo giấy tờ, tử hình vắng mặt. Ngay sau đó, bản án được trình lên Hồ Chủ tịch. Bác dứt khoát: một cái ung nhọt, dẫu có đau cũng phải cắt bỏ, không để nó lây lan nguy hiểm. Trên cương vị là Chủ tịch nước, bác đã bác đơn xin giảm tội của Trần Dụ Châu. Sau khi lãnh án, tử tội Trần Dụ Châu đã gửi đơn lên Hồ Chủ tịch xin tha tội chết. Đây là một thủ tục tố tụng theo luật định, ngày nay vẫn còn quy định này. 6 giờ chiều hôm sau, Trần Dụ Châu được đưa ra trường bắn trước sự có mặt của đại diện Bộ Tư pháp, Nha Công an, Cục Quân nhu và một số cơ quan. Tại buổi làm việc với ông Trần Đăng Ninh, Tổng cục trưởng Tổng cục Cung cấp, xét đơn của tử tù, Hồ Chủ tịch chỉ một cây xoan đang héo lá, úa ngọn và hỏi lý do tại sao cây xoan sắp chết. Dạ thưa bác, vì thân cây đã bị sâu đục một lỗ rất to, chảy hết nhựa. Thế theo chú muốn cứu cây ta phải làm gì? Dạ thưa bác, phải bắt, giết hết những con sâu đó đi. Hồ Chủ tịch gật đầu nói: chú nói đúng, với loài sâu bọ đục khoét nhân dân cũng thế. Nếu phải giết đi một con sâu mà cứu được cả rừng cây thì việc đó là cần thiết. Hơn nữa còn là một việc làm nhân đạo. Theo đó, Hồ Chủ tịch đã bác đơn xin tha tội chết của Trần Dụ Châu. Báo Cứu Quốc ngày 27 tháng 5 năm 1950 đã đăng bài xã luận viết về vụ này một cách công khai để nhân dân biết.